đòi quan hệ không dùng biện pháp tránh thai vì vô sinh. Đến khi cô gái dính bầu thì anh này vội vã quất mã truy phong. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Không khí ngày quốc tế phụ nữ mùng 8 tháng 3 vẫn còn rộn ràng, rất nhiều chị em đăng tải ảnh đi chơi cùng chồng, người yêu và những món quà to nhỏ ngập tràn yêu thương, hạnh phúc. Giữa những hình ảnh hạnh phúc ấy, câu chuyện của một người mẹ đơn thân bỗng được cư dân mạng vô cùng quan tâm bởi sự đau khổ mà cô nhận lại sau khi đã yêu và tin tưởng lầm người. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng. Liên hệ với N.U. sinh năm 1992. Chủ bài viết này, cô cho biết hiện hai mẹ con đang sinh sống ở thành phố Hồ Chí Minh. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng. Cô gái trẻ tự nhận mình là một lemon bất đắc dĩ. Cô và người yêu quen nhau nhiều năm, tuy nhiên gia đình của bạn trai cô lại tỏ ra không vừa ý. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng tổng hợp của chúng tôi. Khi đó, bạn trai khuyên cô cùng mình cố gắng để gia đình chấp nhận, nên cô thường xuyên biếu quà cáp bánh trái cho gia đình nhà anh. Mặt khác, khi muốn sử dụng bao cao su để quan hệ thì anh chàng này viện cớ lý do mình bị vô sinh nên không dùng. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lúc quan hệ mình có yêu cầu anh xài bao cao su vì mình không muốn có con trong lúc này, mà uống thuốc thì hại tới sức khỏe. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Anh nói anh có khả năng bị vô sinh và nếu có bầu thì sẽ để nuôi. Nếu các bạn nói mình dại khi tin anh thì mình chấp nhận mình dại, nhưng nếu yêu mà không tin thì yêu làm gì? Mình 26 tuổi rồi và khi đó mình đã nghĩ anh là bến đỗ cuối cùng của cuộc đời mình. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư không gian mạng Viettel. Và rồi bộ mặt thật của anh được phơi bày lúc mình đưa hai cái que thử cho anh xem. Anh còn mua thêm một que nữa để mình thử lại cho chắc. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư không gian mạng Viettel. Anh bảo mình bỏ thai đi vì gia đình anh không chịu mình và hàng trăm hàng nghìn lý do vớ vẩn khác, cô gái trẻ tâm sự. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc của Viettel. Trong khi viện đủ lý do để không cưới cô gái thì anh chàng này lại rục rịch chuẩn bị tổ chức đám cưới cùng người yêu cũ. Lúc này, cả nam thanh niên cùng gia đình anh ta đều trở mặt và ép cô gái đi phá thai. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Trung tâm Không gian mạng Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Mình nghĩ dù sao anh cũng không ác tới mức bắt mình bỏ con anh vì gia đình anh rất hay đi chùa và làm từ thiện nên mình quyết định qua gặp mẹ anh. Và mình nhận được là cái cười khẩy từ bà và câu, con gái sao lại để có bầu, lớn rồi tự làm tự chịu đi đừng có phiền đến tôi. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Viettel. Đó là câu trả lời mình nhận được từ một người tụng kinh và có thời gian ăn chay trường. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Trung tâm Không gian mạng Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Sau đó anh chở mình xuống một phòng khám gần nhà anh khám thêm lần nữa, rồi cô và em gái anh cũng xuống hẹn mình ra quán cà phê nói chuyện. Cô của anh nói cái thai không phải của anh, ai trả danh dự lại cho anh. Mình nói nếu cô muốn biết thì đợi đến lúc đủ 3 tháng hoặc khi sinh ra thì có thể xét nghiệm ADN. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Anh kêu mình đi về đi, lúc đó mình thực sự sốt vì không nghĩ là người ta có thể nói với mình những lời đó. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng. Mình mua thuốc ngủ về uống để tự tử nhưng mình không chết. Mình kêu anh lên bệnh viện với mình thì anh viện đủ mọi lý do, sau đó em gái anh còn gọi điện thoại chửi mình. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Từ đó mình với anh không liên lạc nữa, cô gái nói.
Những dòng tin nhắn gây phẫn nộ của nam thanh niên không những bị bạn trai và gia đình nhà trai quay lưng, gia đình cô gái cũng giận cô mà không đoái hoài gì đến cô. Cô gái vẫn cố gắng với hy vọng, cho tới khi sinh con ra anh nhìn thấy con anh sẽ khác. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng. Nhưng lúc mình gần sinh thì mình phát hiện anh quay lại với người yêu cũ. Mình nhắn tin cho bé đó thì biết được là anh sắp cưới và khốn nạn thay gia đình anh chọn ngày cưới là ngày dự sinh của mình luôn. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Mình chắc chắn đây là một sự cố tình vì thời gian đầu anh đưa mình đi khám sổ sách anh giữ và anh biết được ngày dự sinh. Giọng đọc Trung tâm Không gian mạng, giọng đọc hay nhất Việt Nam. Khi cô gái không còn níu kéo tình cảm gì nữa mà chỉ đề nghị nam thanh niên chu cấp và có trách nhiệm với con thì anh này liền chặn cô gái và biết mất. Đến nay con mình gần 2 tháng rồi và anh cũng không hề mảy may qua nhìn mặt con nhỏ. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Từ đầu đến cuối mình cũng không hề đòi anh phải cưới mình hay gì mà mình chỉ mong anh cùng mình nuôi dưỡng cho con bé có đủ tình thương cha mẹ. Giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Cuối cùng mình không ngờ con người hay nói chuyện nhân nghĩa đạo đức lại sống tệ với cả con ruột mình như vậy. Giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng. Anh hứa với con bé kia là làm tháng 20 triệu nuôi con bé mà trong khi con ruột anh thì anh không nuôi. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Đi kèm với bài viết là những tin nhắn qua lại giữa hai người, cùng các hình ảnh khi cả hai còn mặn nồng với nhau. Ngay lập tức, cư dân mạng dành rất nhiều bình luận thể hiện sự phẫn nộ cho nam thanh niên bội bạc trong câu chuyện và tỏ ra xót thương cho số phận cô gái. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng tổng hợp của chúng tôi. Đi từ thiện nhiều làm gì để bây giờ bỏ rơi không nhìn nhận cháu ruột, độc ác không thể tưởng tượng nổi. Đọc tới chi tiết định tổ chức đám cưới ngay ngày dự sinh thì thật muốn điên máu, là những bình luận bức xúc của cư dân mạng. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Bên cạnh đó, nhiều người động viên cô gái trước quyết định giữ lại đứa con. Đồng thời, cư dân mạng cũng đã tìm ra trang cá nhân của nhân vật nam trong câu chuyện và ngay lập tức hàng nghìn người vào ném đá anh chàng này. Câu chuyện hiện vẫn đang nhận được sự quan tâm của cộng đồng mạng. Hiện tại, đứa trẻ đã được 2 tháng tuổi và vô cùng đáng yêu sau khi câu chuyện được dân mạng quan tâm. Chị U, cảm ơn bạn đã sử dụng giọng tổng hợp của chúng tôi. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng. Cho biết gia đình nhà nam thanh niên đã liên lạc với chị với mong muốn mang đứa bé đi xét nghiệm ADN. Dù sốt con nhưng chị cũng đã đồng ý để làm mọi chuyện sáng tỏ, rõ ràng. Mình đã đồng ý đi xét nghiệm ADN rồi. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Mình mong chuyện này được sáng tỏ để hai mẹ con sống bình yên. Khi có kết quả xét nghiệm mình cũng mong những người khác biết được sự thật là như thế nào. Chị U, giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chia sẻ, cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của chúng tôi.